Hôm nay, tôi muốn chia sẻ với các bạn một chủ đề rất sâu sắc và thú vị về hành trình giác ngộ, một khái niệm mà nhiều người tìm kiếm trong suốt cuộc đời mình. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá 6 dấu hiệu mà sư Minh Tuệ đã chỉ ra, giúp nhận biết liệu chúng ta đã thực sự đạt đến giác ngộ hay chưa. Điều quan trọng hơn cả là giác ngộ không phải là một điểm đến mà là một quá trình. Qua mỗi dấu hiệu, chúng ta sẽ hiểu rõ hơn về bản thân mình, về những thay đổi trong suy nghĩ, hành động và cách chúng ta tương tác với thế giới xung quanh. Những dấu hiệu này không chỉ là những bài học về tâm linh, mà còn là những bài học quý giá cho cuộc sống hàng ngày, giúp chúng ta sống một cuộc đời hạnh phúc và an lạc hơn. Hãy cùng tôi bắt đầu hành trình khám phá này, để chúng ta có thể tiến gần hơn đến sự giác ngộ và sự bình an trong tâm hồn. Dấu hiệu thứ nhất, sự bình an nội tâm. Có lẽ ai trong chúng ta cũng từng mong muốn đạt đến một trạng thái bình yên sâu sắc, không bị dao động bởi những biến cố, thử thách và áp lực bên ngoài. Nhưng làm sao để đạt được trạng thái bình an thực sự? Và nó có ý nghĩa gì đối với hành trình tìm kiếm sự giác ngộ của mỗi người? Sự bình an này không phải là kết quả của việc tránh né vấn đề, mà là khả năng chấp nhận và sống cùng với chúng một cách bình thản. Đây là một trong những thông điệp quan trọng mà sư Minh Tuệ đã truyền dạy cho những người tìm kiếm giác ngộ. Thật dễ để chúng ta rơi vào cảm giác bình yên giả tạo khi lẩn tránh những thử thách hay vấn đề. Tuy nhiên, đó không phải là sự bình an thực sự. Trạng thái bình an đích thực là khi chúng ta dám đối diện với mọi thứ mà không sợ hãi, không phản kháng hay đẩy lùi. Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi trước một cơn bão, nhìn ngắm gió cuốn mây trôi mà trong lòng vẫn bình thản. Chính trạng thái ấy là sự giác ngộ của nội tâm, nơi mà bạn không còn dễ dàng bị xáo động bởi sự bất ổn bên ngoài. Trong trạng thái ấy, mỗi thử thách, mỗi biến động không còn là kẻ thù, mà trở thành người thầy dẫn lối. Thay vì căng thẳng hay lo âu, chúng ta học cách mở lòng đón nhận mọi điều đến với mình, dù là khổ đau hay hạnh phúc. Khi bạn bình an, bạn không còn cần phải chứng tỏ bản thân hay tìm kiếm sự chấp nhận từ người khác. Bạn thấy mình trọn vẹn, đủ đầy từ bên trong. Cảm giác bình an nội tâm không chỉ đơn giản là sự bình yên, mà còn là sự giải thoát khỏi những ràng buộc vô hình. Sự bình an này cho phép chúng ta bước ra khỏi sự kiểm soát của cái tôi, không còn bận lòng về việc người khác nghĩ gì về mình, hay cố gắng chứng tỏ điều gì với thế giới. Bởi lẽ, khi bạn tìm thấy sự bình an bên trong, bạn đã đạt đến sự viên mãn và tự do đích thực. Khi đạt đến sự bình an nội tâm, chúng ta không chỉ sống cho mình mà còn lan tỏa sự thanh thản, nhẹ nhàng đó đến với mọi người xung quanh. Những người giác ngộ, như sư Minh Tuệ, đã chỉ cho chúng ta cách để hòa nhập với cuộc sống mà không cần phải kiểm soát mọi thứ. Họ sống với tâm thế mở rộng, không lo sợ hay bám víu vào những thứ phù phiếm. Nếu bạn cảm nhận được những điều này trong cuộc sống của mình, có lẽ bạn đã đạt đến một mức độ bình an nội tâm nhất định. Điều này rất đáng để chúng ta suy ngẫm và thực hành, bởi cuộc sống chỉ thực sự trọn vẹn khi ta không còn bị kiểm soát bởi những xáo động từ bên ngoài. Hãy để những suy ngẫm về bình an nội tâm này dẫn lối cho chúng ta trong hành trình đi tìm giác ngộ. Dấu hiệu thứ hai, giảm bớt cái tôi. Đây không phải là một khái niệm xa lạ hay cao siêu, ngược lại, đây là điều mà ai trong chúng ta cũng có thể cảm nhận được nếu biết nhìn lại và lắng nghe trái tim mình. Cái tôi là gì? Chúng ta thường nghe về cái tôi, đó là phần trong mỗi người luôn muốn khẳng định bản thân, muốn được thừa nhận, được tôn vinh, được xem là đặc biệt. Nhưng chính cái tôi này cũng là thứ tạo ra cảm giác phân cách, khiến chúng ta cảm thấy phải cạnh tranh, phải chứng minh, phải hơn người khác mới thấy an lòng. Tuy nhiên, nếu chúng ta có thể giảm bớt cái tôi này, thì điều gì sẽ xảy ra? Đạt đến giác ngộ không có nghĩa là mất đi bản thân hay không còn là chính mình, mà là sự hòa nhập với cuộc sống xung quanh. Lúc này, bạn không còn cảm thấy cần phải ganh đua, không còn phải chứng minh với ai hay với chính mình rằng bạn là người quan trọng. Bạn dần dần cảm nhận được một sự gắn kết với mọi thứ, mọi người xung quanh, và từ đó, lòng khiêm tốn và lòng trắc ẩn được tự nhiên phát triển.
Khiêm tốn không có nghĩa là tự hạ thấp bản thân, mà là chấp nhận mình là một phần của tổng thể lớn hơn. Một khi chúng ta buông bỏ cái tôi, ta có thể nhìn thấy người khác cũng như chính bản thân mình cũng có những niềm vui, nỗi buồn, những hy vọng, khát vọng. Lúc đó, sự trắc ẩn nảy sinh một cách tự nhiên và chân thành, vì bạn đã hiểu rằng ai cũng có cuộc chiến của riêng mình, ai cũng cần tình thương và sự đồng cảm. Cái tôi là một trong những rào cản lớn nhất ngăn chúng ta đến với hạnh phúc bền vững. Nó làm chúng ta sống trong sự so sánh và ám ảnh về thành công. Nhưng khi cái tôi giảm dần, ta có thể thấy vẻ đẹp của cuộc sống từ những điều giản dị. Không còn sự tranh đua, ta cảm nhận được sự tự do thực sự, sự nhẹ nhàng trong tâm hồn, và cảm giác hạnh phúc đích thực, một niềm vui không phụ thuộc vào những gì ta sở hữu hay đạt được. Giảm bớt cái tôi là một hành trình dài, cần sự thực hành, nhưng không khó. Một cách đơn giản là luyện tập lòng biết ơn, ngừng so sánh bản thân và cố gắng đặt mình vào vị trí của người khác. Khi bạn hiểu và thông cảm cho người khác, bạn sẽ thấy mình bớt chú trọng vào cái tôi, và từ đó, sự gắn kết sẽ ngày càng trở nên mạnh mẽ. Giảm bớt cái tôi không phải là để mất đi chính mình, mà là để tìm thấy phiên bản tốt đẹp và nhẹ nhàng hơn của bản thân. Đó là dấu hiệu của sự trưởng thành tâm hồn, là bước đi đầu tiên để chúng ta thật sự giác ngộ. Nếu bạn đã từng cảm thấy mình đang có những trải nghiệm này, thì xin chúc mừng bạn, bạn đang trên con đường của sự giác ngộ. Hãy tiếp tục bước đi, giữ vững lòng trắc ẩn và khiêm tốn, vì bạn đang trở thành phiên bản tốt đẹp nhất của chính mình. Chúng ta thường chạy theo tương lai, lo lắng về những điều chưa đến, hoặc hoài niệm về những gì đã qua. Bạn có từng nghĩ đến việc dừng lại một chút, ngừng lại trong giây lát và hỏi bản thân liệu chúng ta đã sống trọn vẹn với khoảnh khắc này chưa? Dấu hiệu thứ ba, tập trung vào hiện tại. Có một điều kỳ diệu khi bạn thực sự tập trung vào hiện tại. Đó là khi bạn cảm thấy tất cả mọi thứ trở nên rõ ràng hơn, ý nghĩa hơn, và thậm chí là đẹp đẽ đến khó tin. Mọi thứ xung quanh, một chiếc lá rơi, tiếng chim hót, hay những hơi thở nhẹ nhàng của chính bạn đều mang đến cho bạn sự an yên và hài hòa. Chúng ta không ngừng lo lắng về tương lai công việc sẽ thế nào, ngày mai có điều gì chờ đợi, hay thậm chí là băn khoăn về những thứ chưa xảy ra. Những suy nghĩ này khiến chúng ta mệt mỏi, căng thẳng và quên đi một điều quan trọng nhất, là chính bản thân mình. Quá khứ là một phần của ta, là những gì ta đã trải qua, nhưng đừng để những gì đã qua chi phối bạn. Nếu cứ mãi đắm chìm trong ký ức, hối tiếc về những điều đã mất, bạn sẽ không bao giờ sống trọn vẹn với hiện tại. Chính hiện tại mới là điều duy nhất chúng ta thực sự có. Sống trong hiện tại giúp bạn thực sự thấy được ý nghĩa của những điều giản dị nhất. Đôi khi chỉ là giây phút ngồi bên cạnh người thân, thưởng thức một bữa ăn, hay chỉ đơn giản là đứng yên và ngắm nhìn hoàng hôn. Bạn sẽ thấy rằng mỗi khoảnh khắc đều tràn đầy vẻ đẹp và niềm vui, chỉ cần ta thực sự cảm nhận. Chính trong những phút giây ấy, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc sống không cần phải quá hoàn hảo để mang đến hạnh phúc. Bản chất của hạnh phúc là sự biết ơn với từng giây phút, từng khoảnh khắc mà ta đang sống. Bạn có thể bắt đầu ngay bây giờ. Hãy đặt chiếc điện thoại xuống, dành một vài phút thôi để lắng nghe hơi thở của chính mình. Cảm nhận từng nhịp đập của trái tim, sự hiện diện của chính mình ở đây và ngay lúc này. Đó là một món quà mà bạn có thể tự trao tặng cho mình mỗi ngày. Và nếu bạn có thể làm điều này mỗi ngày, có thể bạn đã chạm đến sự giác ngộ mà không hay biết. Hãy sống trọn vẹn trong hiện tại, vì hiện tại chính là điều kỳ diệu nhất mà ta có. Dấu hiệu thứ tư, trí tuệ nội tại tăng cường. Có bao giờ bạn cảm thấy như bỗng nhiên mình có một cái nhìn khác biệt về cuộc sống? Cảm giác như mọi thứ xung quanh trở nên rõ ràng, minh bạch, và bạn có thể nhìn thấy bản chất thật sự của mọi thứ. Đó chính là dấu hiệu của trí tuệ nội tại, một dạng thông thái mà không phải ai cũng dễ dàng nhận ra hay sở hữu. Giác ngộ không chỉ đơn thuần là cảm giác yên bình, hạnh phúc hay hài lòng với cuộc sống. Đó không phải là một cảm xúc nhất thời,
mà là sự nhận thức và hiểu biết sâu sắc. Người giác ngộ không chỉ hiểu bản thân mình mà còn hiểu cả cuộc sống. Họ có một sự sáng suốt đặc biệt để nhận ra những gì thực sự có ý nghĩa và những gì là phù phiếm. Bạn có bao giờ nhận thấy có những điều trước đây bạn từng nghĩ là vô cùng quan trọng, nhưng bây giờ lại thấy nó không còn ảnh hưởng nhiều đến bạn không? Đó là khi bạn nhận thức rằng cuộc sống không chỉ là những tham vọng ngắn hạn hay sự lo lắng vô ích. Khi đạt đến trí tuệ nội tại, bạn sẽ nhận ra rằng mọi thứ đều có bản chất sâu xa hơn so với vẻ bề ngoài. Bạn sẽ thấy rõ sự chuyển động của mọi thứ, sự biến đổi của hoàn cảnh và sự thật đằng sau những hành động, lời nói của người khác. Và từ đó, bạn có khả năng đưa ra quyết định không bị cảm xúc làm mờ lối đi. Khi trí tuệ nội tại tăng cường, bạn không còn dễ bị xao động bởi những lời khen hay những lời chê. Bạn sẽ nhìn thấu bản chất thật của mọi người, mọi sự việc. Đây không phải là sự nghi ngờ, mà là khả năng nhìn thấy rõ điều gì mới thực sự là bản chất của mỗi tình huống. Người giác ngộ biết rằng mỗi người đều có góc nhìn, câu chuyện và lý do riêng của mình. Vì thế, họ không dễ dàng phán xét, mà sẵn sàng đặt bản thân vào vị trí của người khác. Sự hiểu biết này giúp họ sống cởi mở, đồng cảm và ít vướng bận hơn. Cuối cùng, điều đặc biệt ở trí tuệ nội tại là sự sáng suốt. Người giác ngộ không để những cảm xúc nhất thời hay những thành kiến đã ăn sâu chi phối quyết định của mình. Họ hành động từ một nơi có sự thông thái, không phải để thể hiện hay làm hài lòng bất kỳ ai. Quyết định của họ là sự cân nhắc kỹ lưỡng, dựa trên nhận thức sâu sắc và chân thực nhất của mình. Và chính sự sáng suốt đó giúp họ giữ được bình an nội tâm, không hối hận hay tiếc nuối về con đường đã chọn. Nếu bạn cảm thấy mình đang trải qua những dấu hiệu này, hãy tự hào vì bạn đang tiến đến sự giác ngộ. Hãy nuôi dưỡng và gìn giữ trí tuệ nội tại ấy, vì nó là ánh sáng dẫn lối, là bến bờ bình an trong tâm hồn bạn. Dấu hiệu thứ 5, tình yêu thương và lòng từ bi mở rộng. Có bao giờ bạn tự hỏi, tình yêu thương là gì? Và tại sao khi đạt được giác ngộ, bạn sẽ thấy tình yêu thương không chỉ dành cho người thân yêu mà còn lan tỏa đến tất cả chúng ta? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về điều này. Khi bạn đã vượt qua được những nỗi sợ hãi về cái chết, mất mát hay những ràng buộc vật chất, một cảm giác tự do thực sự sẽ xuất hiện. Đây không phải là sự tự do đơn giản, không phải là việc không có gì ràng buộc bạn, mà là tự do từ chính tâm hồn bạn. Một sự tự do giúp bạn sống một cuộc đời không bị chi phối bởi những lo lắng về danh vọng, tài sản hay sự phán xét của người khác. Hãy tưởng tượng một ngày bạn không còn lo lắng về những gì sẽ xảy ra trong tương lai. Bạn không còn bám víu vào những thứ vật chất tạm thời, và bạn biết rằng mọi thứ trong cuộc đời này đều có giá trị riêng của nó. Khi ấy, bạn sẽ cảm nhận được một sự bình an, một sự tự do trọn vẹn trong tâm hồn. Giác ngộ không chỉ là tự do, mà còn là khả năng yêu thương một cách vô điều kiện. Bạn bắt đầu hiểu rằng tất cả chúng ta đều có chung một nguồn cội. Bạn không còn phân biệt giữa mình và người khác. Tình yêu thương của bạn không còn giới hạn trong những mối quan hệ gần gũi, mà lan tỏa đến mọi sinh vật, mọi hoàn cảnh. Khi bạn thực sự đạt được giác ngộ, bạn sẽ thấy rằng tình yêu thương không cần phải kiếm tìm hay mong chờ. Nó là thứ tự nhiên xuất hiện khi bạn nhìn thấy vẻ đẹp trong từng khoảnh khắc, trong từng con người, trong từng hơi thở của cuộc sống. Và lòng từ bi không chỉ dừng lại ở cảm thông, mà là hành động thực tế giúp đỡ, hỗ trợ những người đang gặp khó khăn. Tình yêu thương và lòng từ bi trong giác ngộ không phải là những khái niệm xa vời. Chúng thực sự có thể có mặt trong cuộc sống của chúng ta, nếu chúng ta biết cách mở lòng và sống một cách tự do, không bị chi phối bởi lo lắng hay sự ràng buộc vật chất. Giác ngộ không phải là một điểm đến, mà là một hành trình, nơi mà mỗi bước đi của chúng ta đều là một cuộc sống đầy yêu thương và tự do. Hãy nhớ rằng, bạn không cần phải hoàn hảo để sống giác ngộ, chỉ cần mở lòng, yêu thương và sống trọn vẹn với hiện tại. Dấu hiệu thứ 6, không sợ hãi và không ràng buộc. Trong cuộc sống,
có một điều mà tất cả chúng ta đều từng trải qua, đó là nỗi sợ hãi. Sợ mất mát, sợ đau đớn, sợ cái chết. Những nỗi sợ ấy đôi khi chi phối chúng ta, khiến ta cảm thấy bất an và không thể thực sự sống trọn vẹn. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi liệu có một con đường nào đó nơi mà ta không còn sợ hãi, không còn bị những ràng buộc vật chất chi phối? Giác ngộ chính là con đường đó. Một trạng thái mà khi bạn đạt đến, mọi nỗi sợ hãi đều tan biến. Bạn không còn sợ cái chết vì bạn hiểu rằng sự sống và cái chết chỉ là những giai đoạn liên tục của một chu trình lớn lao hơn. Bạn không còn lo lắng về mất mát vì bạn đã nhận ra rằng mọi thứ đều là tạm thời, và điều quan trọng nhất không phải là những gì ta sở hữu, mà là cách ta sống và cảm nhận từng khoảnh khắc. Giác ngộ không có nghĩa là bạn phải từ bỏ mọi thứ xung quanh. Nó chỉ có nghĩa là bạn không còn bám víu vào những điều đó như một vật nặng, như một sự ràng buộc. Bạn không còn khao khát danh lợi hay tài sản, bởi vì bạn hiểu rằng chúng không thể đem lại hạnh phúc lâu dài. Hạnh phúc thực sự đến từ sự tự do từ bên trong, tự do khỏi nỗi sợ hãi, tự do khỏi sự ràng buộc của những gì vật chất hay tạm bợ. Hãy tưởng tượng một cuộc sống nơi mà mỗi bước đi của bạn đều đầy tự do. Không phải là sự tự do để làm mọi thứ mình muốn, mà là tự do từ việc buông bỏ. Tự do từ những lo âu về tương lai, từ những lo sợ về mất mát, và tự do từ việc bám víu vào quá khứ hay những thứ không còn quan trọng. Khi bạn không còn bị chi phối bởi lo lắng hay sự ràng buộc, bạn sẽ cảm nhận được sự tự do thực sự. Và điều tuyệt vời là khi bạn sống như vậy, bạn sẽ bắt đầu nhìn thấy cuộc sống với một cái nhìn hoàn toàn mới, một cuộc sống trọn vẹn, một cuộc sống đầy ý nghĩa. Bạn sẽ thấy mỗi khoảnh khắc đều quý giá, mỗi con người đều là một phần quan trọng trong sự kết nối vô hình này. Đó chính là giác ngộ, không phải một điểm đến xa xôi, mà là hành trình của sự buông bỏ, sự chấp nhận và yêu thương. Một khi bạn đạt đến sự tự do này, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc sống không phải là điều gì đó bạn cần phải sợ hãi hay cố gắng kiểm soát. Cuộc sống chính là hành trình tuyệt vời mà bạn được sống trọn vẹn. Và tôi tin rằng bạn cũng có thể tìm thấy con đường này. Hãy mở lòng và buông bỏ, bạn sẽ cảm nhận được sự tự do ngay bên trong mình. Cảm ơn bạn đã xem video này. Nếu bạn cảm thấy thông điệp này gần gũi, hãy chia sẻ nó với những người xung quanh. Và đừng quên nhấn nút đăng ký để cùng tôi khám phá thêm nhiều bài học tuyệt vời khác. Hẹn gặp lại.